tôi xin kết thúc video đây thôi. Thực sự đây là một trải nghiệm rất là thú vị các bạn. Máy bay cho tôi tự chế tạo và nó cũng bay được các bạn nhé. Mặc dù ở sân này nó hẹp một tí nên là bay không đủ vòng nên nó không bay cao lên được này. Đấy, nếu mà tôi thả ngoài trời thì có gió thì máy bay nhẹ như này thì nó không thể bay được, nó cứ đảo liên tục này, nó làm rơi máy bay các bạn ạ. Thì thôi kết thúc video đây nha các bạn nhá. Các bạn nhớ ủng hộ tôi nhá. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.